dùng máy cày kéo cái cùi xới ra đây các bạn, bị dính rồi. Ra không đây. Lấy cái đầu ra mà lấy không được, cứng dữ. Chiếc này nó bị hư này nè các bạn, nó giờ thay. Nãy chạy nhầm lóp bóp cho giờ thay đóng ra. Chua dữ ha. Quá cứng. Để hơi sữa giữa đồng luôn, nhóm ra đó. Lấy ra dữ ta. Trước giờ chưa tháo cái lần nào hả? Nó tháo ra chạy bữa hổm rồi bỏ nó giờ nó xém. Ra nãy giờ nó có một xíu. Bây giờ mình đóng cho nó vô trở lại được không? Nhá vô cái nhưng mà đầu mình đóng ra cho nó vô trở lại miếng vậy đó. Rồi được rồi, với mình gõ vô gõ ra chừng dài 3 cái vậy đó, rồi nó đi mấy cái đe tan nó chết đỡ. Chẳng ai ha. Quá sét luôn. Ra lại đó. Có tài.
xài lâu tiếp nữa, giặt cho nó văng ra chua thiệt chết. Trên nữa mà. Rồi ra luôn rồi. Giặt nhẹ cái văng này. Cái này do nó bị hư cái đầu hay gì mình đổi đầu nó. Để đạn. Để đạn ha. Bữa nay chạy nghe lắp cốp. Vô mới bò lại trong cái ống nó để mà cho nó đừng có bị sét. Thục cho nó trơn nó bò nữa. vô hình gu này.